Hi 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 hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Hãy cùng mình tiếp tục khám phá một Vang Vieng đẹp và ấn tượng hôm nay nhé. Ok. Sáng ra các bạn nhỏ bắt đầu đi học khá là nhộn nhịp, nhìn như là ở Việt Nam vậy. Em bé này được bao nhiêu tháng rồi ạ? 6 tháng rưỡi. 6 tháng rưỡi ạ. Bác này là mẹ của cái chị chủ hostel mình ở. Ở đây rộng nhờ bác nhỉ? Sao rộng. Các bạn có thể thấy là người Việt ở Lào rất là nhiều, và Vang Vieng cũng thế. Yeah. Cháu kia của ba đứa thì giống bố cả ba. Sống thì thích. Đi vào học. Thích lắm. Nhưng ở đây nhà bà sống đây có về đâu. Thì chừng là ông bà cũng có mất hoặc như nào về, nhưng mà về không về. Cháu lại bắt đầu muốn sống ở đây rồi đấy. Còn mấy giờ, 6-7 giờ đi được 5 giờ cứ ra tìm bà cho bạn. Cứ thấy sách làm tìm bà và chỉ cái quán ăn cho ngon. Còn mình được ăn sáng miễn phí, và đây là món mình chọn này. Có cả chuối ăn kèm nha. Mình thuê chiếc Click Thái này qua hostel luôn, giá là 110.000 kíp cho 24 giờ. Lát mình sẽ đổ thêm 50.000 kíp tiền xăng nữa là đủ để đi cả ngày rồi. Đặc sản ở đây là những cái cây cầu như thế này này. Vì thế cho nên là sau khi ra khỏi hostel một đoạn thì mình lại gặp thêm một cái cây cầu nữa. Cây cầu này thì tương đối là dễ đi thôi, bởi vì là có các cái tấm thép ở dưới này, có thể dễ dàng đi. Tuy nhiên vẫn cần cẩn thận một chút, bởi vì là các bạn có thể thấy là có những cái tấm gỗ nó bị thiếu rồi, và không cẩn thận thì cũng khá là ghê đấy. Và chiếc cầu này chưa qua, chiếc cầu khác lại tới. Cái cầu này là ở một level tầm cao hơn rất nhiều. Như các bạn có thể nhìn thấy rằng là ở đây mình phải đi vào giữa cầu, bởi vì hai bên không có cái tấm kim loại kia nữa. Và thi thoảng lại còn phải dừng lại để tránh người ta. Thế cho nên là đây là một cái cầu level mới. Vượt qua hai cái cầu, bọn mình sẽ nhắm thẳng tới cái điểm mà nhất định phải đi khi đi Vang Vieng. Đó chính là Blue Lagoon, đầm nước xanh, và hang Tham Phu Kham. Đây là hai cái điểm mà rất là ấn tượng. Cách cái trung tâm thị trấn Vang Vieng này tầm khoảng 7 km. Yeah. May quá là may là trời không mưa, nhưng mà hơi âm u một xíu. Người khác thì có thể bảo là không nắng này, không đẹp này, nhưng mà mình nhiều bóng râm hơn. Bạn nào mà thể thao hơn thì có thể thuê xe đạp. Ở đây cũng có tour xe đạp khám phá Vang Vieng nhá. Ôi, nhiều lúc đi mình cứ cảm giác như mình nhớ lại cái chuyến đi Cao Bằng của mình ấy. Cũng có đồi núi này, cũng có ruộng này, cũng thơm thơm cái mùi lúa như này. Rất là thích. Nhìn thấy cái biển hiệu này là bọn mình đã sắp tới nơi mà mình cần đến rồi. Mình sẽ gửi xe máy ở đây. Họ phát cho mình một cái tấm thẻ gửi xe bằng kim loại như thế này. Trên đường đi bộ vào cổng thì là một chuỗi các cái hàng quán bán đồ giải khát và đồ ăn vặt. Đây chính là cổng vào này. Giá vé vào đây cũng khá là ổn, chỉ có 20.000 kíp một người thôi. Đây là hộp chày. Bên trong thì sẽ có người kiểm tra vé nhé. Bye đi. Hộp chày. Hôm qua vừa mới mưa xong cho nên là đường vào đây mình thấy đang có những cái vũng nước lầy lội như thế này. Mình rất là sợ là vào bên trong lỡ đâu nước không còn được xanh như tưởng tượng thì sao. Ôi, nhưng mà bước vào trong thì nước vẫn xanh nhá. Tuy nhiên là cái màu này nó hơi nhạt so với là mình tưởng tượng. Yeah. Đầm nước xanh này cũng có rất nhiều cá, và cá ở đây có vẻ khá là dạn người. Cá mà nhiều hơn một chút nữa là mình đã nghĩ tới suối Cá Thần ở Thanh Hóa rồi. Khu này người ta sẽ tắm và chơi với cá này, nhưng mà mình thì không có nhu cầu tắm cho lắm. Ở Vang Vieng có rất là nhiều cái đầm nước xanh, cái Blue Lagoon như thế này nhá. Lý do vì sao mà nó màu xanh ấy thì là nó có chứa một số cái khoáng chất và nó tạo ra cái màu xanh như thế này. Thì đây chính là cái Blue Lagoon. Có lẽ là cái số 1 nên nó không đánh số, còn cái số khác sẽ có cái Blue Lagoon 2, 3, 4. Ở đây có xích đu và nhất là có thể trèo lên cao nhảy xuống.
Bây giờ thì mình sẽ trèo thử lên trên xem sao. Bạn nào lên trên này để chụp ảnh sống ảo cũng rất là đẹp. Nhưng mà thôi, mình không nhảy đâu. Sau khi nghịch của người ta một hồi thì mình quyết định là sẽ đi khám phá hang Phu-kham. Muốn vào trong hang thì cần thuê đèn pin, 10.000 Lào kíp một lần thuê flashlight service. Cái cô ở quán đối diện thì sẽ cho thuê đèn pin này luôn. Cô ấy cũng khá là cẩn thận, check xem đèn còn pin không. Đèn này là loại đèn đội đầu. Bây giờ thì mình sẽ vào khám phá hang. Super! Chưa gì mà đã thấy hơi chông chênh khó leo rồi. Nói chung, đi Vang Vieng thì các bạn nên chuẩn bị cho mình một đôi giày thể thao hoặc leo núi tốt một chút, vì đường này cũng khá là trơn. Bây giờ thì vẫn đang còn sớm nên là chưa có ai lên đây cả, có mỗi mình leo thôi. Cái đoạn đầu này thì vẫn chưa có vấn đề gì. Tới đoạn này thì bắt đầu khó leo hơn một chút này. Đường đi lên bắt đầu hẹp lại, tuy nhiên vẫn thành các bậc nên cũng đơn giản thôi. Ở đây sẽ có hai đường, một đường đi bên này và một đường đi bên này. Khi nhìn thấy hai đường này, mình lầm nhầm trong đầu là một bên sẽ là đường vào hang, một bên sẽ là lối ra. Nhưng mà không ngờ, đây là một cái suy nghĩ sai lầm. Oh no! Sau cùng thì đây chính là miệng hang. Mình sẽ vào thử xem có gì. Miệng hang thì không lớn lắm và nước thì đang nhỏ giọt khá là nhiều. Ở đây vẫn còn ánh nắng cho nên là chưa tối lắm và có những cái nhũ đá thì khá là đẹp. Yeah! Theo hướng cái mũi tên màu trắng kia ấy, thì mình đi theo. Có lẽ là các cái mũi tên này sẽ là chỉ dẫn hướng đi. Xung quanh đây thì siêu trơn. Giày của mình không phải là cái loại chuyên dụng để leo núi rồi vào hang như thế này. Đây là nó không bám lắm. Ôi, ở dưới cũng phải cẩn thận luôn, bởi vì cũng có những cái vũng nước như này này. Mới vào đến đây thôi là đã biết là vì sao cần đèn pin rồi. Tối quá là tối luôn. Ở đây có một cái vũng nước khá là lớn. Nói chung là tối thế này thì cũng sẽ khiến cho mình cần phải lần mò cẩn thận hơn, vì cũng không biết là bên trong này có những cái gì. Uh-oh! Mình vẫn loay hoay không biết nên đi theo hướng nào cho đến khi lại tìm thấy một cái mũi tên. Hang khá là tối nên cứ lần mò từng bước một. Tay bên phải thì mình vẫn đang cầm máy quay nên nói thật là cảm giác hơi chông chênh một xíu. Trong hang này thì rất là tối. Bây giờ hiện giờ có một mình đang vào trong này thôi. Rất là rộng. Hướng bên kia là có ánh sáng chiếu vào này. Cảm giác rất là thú vị. Ngách bên phải này thì là ngõ cụt rồi. Trong này có cả tượng Phật. Khá là trơn.
Tại trong này chỉ có mỗi mình thôi nên là rất là vắng và khá là ẩm. Ánh nắng từ trên cao chiếu vào miệng hang siêu đẹp luôn. Super. Tự dưng những cái cảnh như thế này cho mình cảm giác giống như kiểu mình đang đi tìm bí kíp võ công ấy, trong các cái phim của Kim Dung kiếm hiệp ấy. Biết đâu có một cái sư phụ nào đang ẩn nấp trong cái hang này chăng? Ở đây có một cái đường đi xuống nữa. Wow. Nhưng chắc là mình chỉ đi vào đến phần này của hang thôi, vì ở dưới này toàn là vách thẳm rồi. Chắc là sẽ không còn đường để đi nữa. Ở trong kia thì vẫn đang còn, nhưng mà mình không nhìn thấy đường đi ở dưới này. Chỗ này thì khá là nguy hiểm. Bây giờ mình sẽ vòng sang hướng bên này. Mình phép được Phật. Thôi, là xong quả giày. Ướt hết rồi. Không để ý một cái thôi là coi như là thôi xong. Nguyên đôi giày của mình là ướt đẫm rồi. Úi dồi, chỗ này nguy hiểm quá. Trượt chân một cái mà ngã xuống đây thì xong ấy. Uh-oh. Rất là dốc, rất là dốc. Đá ở trong này nhiều chỗ khá là sắc nhé. Mình cũng mang găng tay, nhưng mà cái găng của mình là cái loại hở ngón ấy. Mình nghĩ là sẽ có đường dưới ở phía dưới, không biết là có không. Nhưng mà chỗ này thì rất là dốc, rất là trơn. Ồ, hóa ra đây không có đường đi xuống. Dưới cùng của hang đi rồi, nhưng mà không có đường đi xuống. Bây giờ mình phải đi lên vậy. Đây, bây giờ ở dưới nó sẽ nhìn lên là như này. Không có đường đi xuống. Nhưng mà có một cái lối đi ra đường này thì chắc có thể là ở đây thì sẽ ra được. Đây có cả chai nhựa nên chắc là sẽ có người đã từng đi qua đây rồi. Thế cho nên mình sẽ đi tiếp ở đây. Oops, trơn quá. Tí nữa thì xong. Rất trơn. Vậy là phải đi, chúng ta phải đợi giày chuyên dụng. Đây, ở khu này có một cái hang đi ở đây rồi. Trong này hơi nhiều rác, rất là nhiều rác ở đây luôn, nhưng mà ở đây cũng không có lối ra. Ở bên kia có lối ra nhưng mà ở đây chỉ có một cái hẻm rất nhỏ này thôi, thì chắc không thể vào đây được. Thế thì mình sẽ đi ra vậy. Chắc là đi lên trên này. Trên này trơn. Ở đây trơn lắm.
Xong. Ok, mình sẽ đi vòng ngược lại. Chỗ này là vừa bị thương nặng xong đấy các bạn ơi, vừa bị hòn đá cứa vào rách quần. Trơn quá. Thế khả năng cao à? Trong này đã sâu trong hang rồi. Mình không nghĩ là sẽ có đường đi ra ở đây. Liệu chỗ kia có đường ra không? Mình là vừa vòng ở đây xong. Kia có mũi tên đi sang bên kia, chứ ở đây kia có đường. Giờ mình sẽ đi theo các cái mũi tên này. Đây có mũi tên. Đây, đoạn này rất là treo leo. Tối. Chỗ này mà bước qua không cẩn thận thì xin chào các bạn, mình đi. Sát ở bên trong có mũi tên đi xuống trong bên này. Thế thì sẽ phải, khả năng cao là sẽ phải sang bên này. Nhưng mà không biết là sẽ đi lên hay là đi xuống. Mũi tên đi điều chỉ xuống đây. Ở đây thì có một mũi tên đi xuống bất chợt. Đây có lối ra, đây có mũi tên đi lên. Mũi tên đi lên nhưng đi sang bên này. Đỏ, xanh sẽ là đi tiếp, đỏ sẽ là đi, đỏ và xanh. Đỏ thì sẽ là lối không đi được, xanh sẽ là lối đi ra được, nên mình sẽ đi theo lối xanh. Không, lối xanh để dẫn vào đây, không thể ra được với cái lối này, vậy thì sẽ phải là đỏ. Oops, mọi người mày là trong này đã, mãi vẫn chưa đến đây, giờ có thêm người này. Lối này thì không đi được nữa rồi, để mình vòng sang phía bên này vậy. Dựa trên suy luận lúc nãy thì mình nghĩ là sẽ phải có một cái lối ra nào đó.
Có một mũi tên màu đỏ, màu xanh, màu trắng. Đây. Có mũi tên màu trắng ở kia nữa. Ồ, trơn quá. Ồ. Oops. Đây có mũ màu đỏ ở kia. Xong. Đây có một tên màu đỏ trong này. Ôi, trong này đúng là không có cái gì vật tốt thú nhưng mà ôi trời. Ôi, đây mới là trong hang sau, trong tận hang. Tối quá, không nhìn thấy gì cả. Hình như đây là lối ra. Cái hang này rất là rộng, đi sâu vào bên trong này. Bây giờ mới tìm thấy lối. Nó mua gì được Phật. Đây thì không còn lối nữa rồi. Nhiều đoạn khá là ghê, có các khe rất là hẹp. Không cẩn thận một xíu là kẹp chân vào ngay. Mình nghĩ sẽ có lối ra ở bên này. Nhưng lối ra ở đâu? Càng đi vào sâu lại càng thấy không thấy ra. Không có một cái tên nào ở đây cả. Không có một cái mũi tên nào. Tất cả đều tối thui. Thì đây chính là cái hang. Trong này rất là nhiều rơi. Thi thoảng thì sẽ có tiếng rơi, bạn lắng tai sẽ nghe được tiếng rơi. Mấy bạn nào mà vừa leo vào hang mà lại còn vừa nhớ tới mấy cái phim kinh dị thì là cũng hơi rợn rợn đấy. Sau một hồi đi sâu vào trong thì đã phát hiện ra một mũi tên ở đây rồi. Bây giờ mình sẽ đi, hy vọng là được đi ra. Ôi, bây giờ bên trong cái hang này. Hang này rộng thật, mãi vẫn chưa tìm thấy đường ra. Không biết bao giờ mới ra được. Thực sự là bắt đầu cảm thấy hơi hoang mang và không biết là sẽ đi ra đường nào. Chưa tìm thấy cái mũi tên. Ở đây có dấu X là không đi xuống. Rất là nhiều bàn tay và cột nữa. Sự hang này rất là rộng. Bây giờ mình đi rất là xa rồi. Cái động này thực sự rất là rộng mà vẫn chưa tìm thấy được đường ra. Bây giờ có một mình ở trong giữa cái động này. Cảm giác rất là có chút hơi dùng mình một xíu mà chưa nhìn thấy. Đây có rác, chứng tỏ là có người ở đây đã từng ở đây rồi. Nên là mình không nghĩ là mình đã đi sai đường. Nên là chỉ có không biết là bây giờ làm nào để đi ra được khỏi cái chỗ này thôi. A few moments later. Wow, cuối cùng sau khoảng rất lâu thì mình đã ra được đến hang. Và đây thì không có cái lối đi ra ở dưới mà phải đi quay lại lối cũ. Nhưng mà dù sao thì cũng cảm ơn trời Phật. Xuống tới nơi cái là mình ăn mừng mình đã sống bằng cái trái dừa này. Trái dừa này có giá là 30.000 kíp. Chấn thương sau khi... Chấn thương kha khá các bạn ạ. Và quan trọng là quần đã rách một đoạn ở mông. Bây giờ thì khách đã tới rất là đông rồi. Mọi người chủ yếu tắm ở cái đầm nước này chứ không lên trên động.
phần lớn khách của mình nhìn thấy ở đây á, đó là người Hàn Quốc. Bây giờ thì mọi người đang tập trung rất đông để cổ vũ cho cái chú này nhảy từ trên xuống này. Cũng khá là vui và thú vị đúng không ạ? Dù biết là ăn ở đây sẽ đắt đỏ và không ngon, nhưng mà vì quá đói rồi nên là bọn mình quyết định vẫn gọi đĩa cơm rang này. Cơm thì hơi nhão một xíu nhưng mà ăn cũng được. Giá là 80.000 kíp. Sau vụ leo hang siêu tốn sức thì đĩa cơm này bay trong một nốt nhạc. Càng gần trưa thì càng nhiều khách xuống tắm. Họ còn chơi đùa với cả cá nữa. Có một cái sự cố, đó là mình không tìm thấy cái vé xe của mình đâu cả. Cũng may là sau khi già đi già lại và cái chú ở quán cơm rang lúc nãy đã giúp mình tìm được cái vé này. Sau khi đã hồi sức, bọn mình lại tiếp tục đi khám phá tiếp. Điểm đến tiếp theo sẽ là đỉnh Nam Say để ngắm cảnh. Tuy nhiên thì bọn mình đã đi lướt qua mà không hề để ý tới, nên là thôi, thì đi tiếp luôn. Và bọn mình gặp cái Pha Bung Kham Cave and Viewpoint này. Định mệnh thì đã đưa bọn mình tới đây, thế nên là thôi, đi luôn. Đường đi vào bên trong thì hơi xấu nhé. Sau khi trả một cái mức phí khá rẻ, có 20.000 kíp thôi, thì bọn mình bắt đầu cái hành trình leo này. Chưa gì thì đã thấy thử thách rồi. Yeah. Nói thế thôi chứ đoạn đầu này cũng không khó đi đâu. Tuy nhiên thì mình hơi mất sức với cái vụ leo hang sáng nay ấy, cho nên là không biết bây giờ có dễ đuối hơn hay không. Nhưng mà phải thử thì mới biết được sức mình tới đâu chứ nhỉ. Awesome. Tiếp đó thì khúc này khó đi hơn một chút. Giày của mình bắt đầu có một chút xíu trục trặc rồi. Đấy là nó đã bắt đầu bong một cái phần đế ra. No. Ở đây thì có một cái mũi tên chỉ vào khám phá hang Pha Bung Kham, nhưng mình sẽ để khám phá lúc đi xuống. Okay. Từ đây đã nhìn thấy là cần phải đi lên trên thang để leo lên. Đúng là phải có thang, chứ không thì nguyên tảng đá to thế này không thể trèo lên được. Tuy nhiên cái thang này mới khiến người ta dùng mình này, vì nó ọp ẹp khủng khiếp. Có tổng cộng là 3 cái tầng thang tất cả. Và lỡ cái thang này nó làm sao thì dưới kia là ruộng lúa đang vẫy chờ mình. Bây giờ là gần lên tới đỉnh rồi. Leo rất là mệt. Ở đây có 2 cái viewpoint. Một cái là máy bay, một cái là một cái lán ở trên có con ngựa. Mình quyết định là chọn hướng cái máy bay và bỏ qua bạn ngựa. Tưởng là leo lên tới đỉnh rồi, nhưng mà không phải các bạn ạ. Vẫn còn xa. Đây mới là nơi khó đi nhất tới giờ. Đá nhỏ, trông chênh nhá. Mà trượt chân một cái thì kia lại đồng ruộng đang đón chờ ở kia đây. Ta-da! Mình đã có mặt tại cái máy bay, điểm đặc sắc của viewpoint này. Ở đây thì có cả cờ Lào nhưng mà hơi cũ rồi. Mọi người có thể phất cờ ở đây chăng? Từ cái máy bay này thì lên trên một đoạn nữa sẽ là một cái chòi. Thông thường thì sẽ có 2 người, một người sẽ đứng ở trên cái chòi kia và chụp xuống cảnh máy bay cho người còn lại như thế này. Siêu đẹp luôn. Bây giờ thì trời chưa nắng lắm nhưng mà hơi oi và hơi bị rát da. Mình thì không có cái ý định leo lên trên cái máy bay này đâu, nhưng mà nhiều người là họ sẽ trèo lên trên này này.
Và góc này mà chụp xuống thì sẽ siêu tuyệt vời luôn. Đây mình đã leo tới cái chòi này. Lên tới đây thì mình cũng hơi sợ độ cao đấy các bạn ạ. Nhưng mà góc này mà chụp thì xịn lắm. Excellent. Mỗi tội là bây giờ chưa có nắng nên là mọi thứ chưa rực rỡ lắm. Từ viewpoint này bạn có thể ngắm được toàn bộ cái quang cảnh từ trên cao xuống của thị trấn Vang Vieng. Không biết có cái từ gì hay hơn là từ hoành tráng để mô tả cái cảnh siêu đẹp tuyệt vời này. Có lẽ là ở trên cao nên ở đây có khá là nhiều bướm. Oh. Nhưng mà thử tưởng tượng là mình chụp nó một cái rồi rơi cái tõm xem sao. Cầu được ước thấy. Bây giờ nắng tưng bừng các bạn ơi. Ở góc này mà chụp xuống cái máy bay ấy, thì như kiểu là bạn có một cái flycam ấy, góc sẽ rất là trực diện. Và người ta cũng không tưởng tượng được là tại vì sao mà mình lại chụp được khi mà mình ngồi ở trên một cái máy bay như thế. Cái chòi này nhìn cũng không an toàn lắm đâu, nhưng mà cảnh ở đây nó cứ níu chân mình lại. Nhưng mà thôi, cũng phải xuống thôi. No. A few moments later. Đây chính là cái hang mà lúc lên bọn mình đã bỏ qua, hang Pha Pung Kham. Bây giờ thì mình sẽ vào xem bên trong có gì nhé. Hình như đây có hai đường, đường là vào và đường là ra. Hang thì rất là tối, mà bọn mình lại không có đèn pin hay là được thuê đèn pin ở đây nên là mình sẽ đi ra. Thôi, một ngày thì khám phá một hang động là đủ rồi. Mình không muốn rách nốt cái bên quần còn lại. Rất là tối và bây giờ ở đây không có thuê đèn nên là mình phải đi ra. Xuống tới đây thì nắng đẹp luôn các bạn ạ. AQ một tí thì trời thương, cho leo núi khỏi bị nắng. Sau một hồi thì mình cũng quay lại được tới chân núi. Ngày hôm nay thì gần như chỉ có mỗi bọn mình chiếm trọn được cái ngọn núi này. Có lẽ là mọi người sẽ đi cái đỉnh Nan Say kia nhiều hơn, nhưng với mình thì đây khá là thú vị và vì vắng cho nên là tha hồ. Bây giờ thì mình sẽ quay lại thị trấn để chơi tiếp. Có nắng một cái là cảnh sắc siêu đẹp luôn ấy. Awesome. Về tới đây thì bên kia sông chính là trung tâm của thị trấn Vang Vieng rồi. Các cái khách sạn này, nhà hàng này, nó cứ san sát ở bên kia, trông khá là đẹp. Phía bên này thì cũng có những cái khu nghỉ dưỡng riêng, trông kiểu khá là độc đáo. Giờ thì cũng đã có người chèo thuyền kayak rồi này. Tranh thủ thì đang có xe máy, mình sẽ đi tới cái ga Vang Vieng xem, bởi vì mai bọn mình sẽ đi từ cái ga này đến Luang Prabang. Thực tế thì cái ga này không xa lắm, chỉ cách khu của mình ở có tầm khoảng hơn 3 km thôi. Ngày mai thì mình sẽ gọi túc túc để đi từ khách sạn sang cái nhà ga này. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi rất xa để đi ngắm người ta trượt zipline. Ở Vang Vieng thì có một cái cảnh rất là đặc sắc, đấy là trượt zipline để ngắm cảnh rừng núi như thế này. Rõ ràng là đi theo chị Google và có bảng chỉ dẫn chỉ đường ở ngoài hẳn hoi, nhưng mà mình đi tới khắp các đường thì đều toàn bị chặn. Chào đón bọn mình thì chủ yếu là những chú bò này. Nên là thôi, bây giờ bọn mình sẽ quay lại thị trấn. Dù sao thì cũng khá là mệt rồi. Cảm giác như là về tới hostel một cái là mình muốn ngủ một giấc luôn ấy. Thế nhưng mà về tới nơi thì mình ra sau cái hostel ấy để ngắm người ta chèo thuyền một lúc. Bây giờ về đến phòng thực sự là rất là mệt rồi, bây giờ mình sẽ tắm. Sau khi mà nằm ngất được một lúc thì mình đã hồi sức để đi ăn đêm. Yeah. Ban đầu thì mình lại đi qua bên kia sông để tìm quán ăn, bởi vì buổi sáng cái bác ở đây có nói rằng là cứ sang bên đấy tìm bác ấy sẽ chỉ cho quán ngon để mà ăn. Tuy nhiên thì mình tìm mãi không thấy bác ấy đâu cả, thế nên là lại quyết định tự mày mò ở nơi khác. Bên sông này thì mọi người hay ăn mực nướng này, cái bác ở đây cũng bán mực buổi tối này luôn.
Và bên sông này thì rất là rực rỡ, trông khá là ấn tượng. Cuối cùng thì mình đã tới cái quán nướng này. Có rất là nhiều đồ nướng luôn. Và cái bác chủ quán này thì siêu nhiệt tình. Nhưng mà lạ thì mình chỉ chọn gà nướng cho dễ ăn. Đây là xôi Lào, ngon lắm ấy các bạn ạ. Ăn kèm với cái là thịt gà siêu hợp luôn. Awesome. Còn đây thì là măng ớt của Lào, siêu cay nhưng mà ngon thì không có từ gì có thể bàn được thêm nữa. Siêu ngon luôn. Và để trả giá cho cái đĩa măng ớt này, mình đã ngốn thêm 2 chai nước nữa. Và tất tần tật chỗ này thì hết 122.000 kíp. Vừa về tới nơi thì mưa các bạn ạ. Và mình cũng xin phép kết thúc video này ở đây. Hãy cùng đón xem video tiếp theo của mình nhé. Bye bye. Hiện tại mình đang có mặt tại ga Vang Vieng, một trong những nhà ga lớn và hiện đại của Lào. Đây là nơi mà chuyến tàu cao tốc sắp tới mình sẽ đi. Vậy thì chuyến tàu cao tốc này có gì thú vị? Chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu hành trình nhé.